xa. Năm nay 2023, bây giờ là đang 7-8 giờ tối rồi. Thì bây giờ Louis sẽ phát trực tiếp về cái quyết định của bên chính phủ của Úc á, sẽ giúp những người dân Úc về cái gói hỗ trợ vào năm 2023. Và họ đang chuẩn bị livestream lắm. Họ đang chuẩn bị livestream vì cuộc sống ở trên toàn cầu bây giờ là đang rất là gặp khó khăn, nhất là cái vấn nạn về lạm phát gia tăng, giá cả trên thế giới, toàn cầu, không chỉ riêng gì nước Úc mà trên toàn thế giới luôn. Giá cả vật giá leo thang thì rất là nhiều người Úc vô gia cư, và nhất là những cái người mẹ đơn thân như Louis đây. Louis thì không có được ăn tiền mẹ đơn thân của chính phủ Úc nha. Louis nói rõ là Louis không có bao giờ được ăn tiền mẹ đơn thân, tại vì ở Úc á là người ta xét theo cái thu nhập của gia đình. Rồi mặc dù Louis ly thân, chồng không có chu cấp nuôi con, tại vì ảnh sống ở cái nước khác, bên nước Papua New Guinea. Ảnh qua bên đó ảnh sống thì ảnh không có về đây nữa. Nước Papua New Guinea thì giống như nước châu Phi vậy đó, nhưng mà ở gần Úc, bay qua từ Brisbane này bay qua thì khoảng 3-4 tiếng thì đất nước đó nó không có cái lệnh, cái quyền mà mình nước Úc không có quyền để bắt họ là phải những người Úc sống ở bên đó không cần phải trả tiền nuôi con hoặc là thuế gì đó. Ai mà muốn trốn, có những cái giao ước của những cái Liên Hiệp Quốc, những cái giao ước ngộ lắm cả nhà. Tức là những người nào mà muốn trốn thuế thì họ sẽ đi qua một cái nước nào đó sống mà để trả thuế, họ lách luật á. Cái này về những cái giao ước giữa những cái đất nước với nhau. Thì giống như mọi người cũng hay nói, bạn bè cũng hay hỏi Louis là tại sao ba nó người Úc, thì dù ba nó có sống ở đâu thì họ cũng sẽ lấy cái chính quyền chính phủ Úc sẽ tự rút tiền của ổng ra. Không, tại vì ổng đã sống ở Papua New Guinea thì chính phủ Úc không làm gì được hết. Mặc dù chính phủ Úc tài trợ và về quyền nhân đạo và giúp đỡ nước Papua New Guinea rất là nhiều, nhưng cái đó là về vấn đề người cha nữa thôi mọi người. Người cha không muốn giúp con thì nhiều khi đó là vấn đề của tình người nữa. Họ không muốn giúp con thì không có thể nào mà chính quyền chính phủ nào làm được hết. Ví dụ họ muốn trốn qua cái nước đó thì họ miễn trừ quyền nuôi con đó. Thì bây giờ họ đang bàn nè. Nhưng mà tại vì ba Vivian như lúc trước Louis có nói là ông muốn hai mẹ con mình sống ở bên nước đó. Mời cả nhà cùng xem hội họp đang phát trực tiếp ở Úc nha, ở chính phủ Úc nha. Và lúc trước Louis nói sao? Bây giờ họ bắt đầu họ nói. I present the appropriation bill number 1, 2023-24 and the explanatory memorandum. Ngân sách. Họ phải họp để ra một cái gói quyết định để giúp đỡ người khó khăn ở Úc á. Chút xíu Louis sẽ giải thích trong cái comment nha. Đang live ở chính phủ Úc, ở Canberra là thủ đô nước Úc á. Thank you, Mr. Speaker. I move that the bill be now read a second time. Speaker, we acknowledge the Ngunnawal and Ngambri people, the Yuggera and the Yugambeh country around Logan, and all the First Nations of Australia, their elders, customs and traditions. Cái gì cũng phải có cái hội họp mới ra quyết định được. That we have this year to move forward together, listening to each other in a spirit of unity and respect. Lâu quá rồi. Rất là nhiều người sống trong nghèo khổ hơn nước Úc á. Rất là nhiều người vô gia cư luôn. It delivers historic investments in Medicare and the care economy, making it easier and cheaper for Australians to see their doctor. It broadens opportunity by breaking down the barriers of disadvantage and exclusion.
It lays the foundations for growth by embracing thì không có clean được energy ăn tiền mẹ and nuôi con investing in thì thu value-adding nhập. industries, Đây là ông thủ tướng Úc đeo mắt kính skills, rồi phía sau cả nhà. technology and small Ở nước Úc business. không có tổng thống, And it thủ tướng strengthens the là ông này budget nè. with a Ông cũng được surplus nuôi bởi một forecast người for mẹ this đơn year, thân, mà cha cũng less bỏ đi debt về nước and Ý. smaller deficits Nên ông không biết compared cha with ông cho tới recent ông lớn mới budgets. biết. These are the foundations on which our government is building Ba a Vivian không stronger chịu trả economy tiền nuôi con and a vì muốn fairer mẹ con mình society, sống ở bên nước đó với with ổng, mà greater mình security con in a gái mình không time chịu. of economic uncertainty, more Chính phủ Úc opportunities đó in cả more nhà, parts of our country, họ cũng and a đang live trực tiếp renewed đó, đang họp trực determination tiếp for đó. Australia to make the most of the defining decade ahead. Đó, sau khi mẹ con mình Speaker, in all of our đi qua bên decisions, we nước seek đó to 2 năm strike phụ a ổng thì considered, mình không sống bên nước đó, methodical ổng không balance chịu trả tiền nuôi between con, spending restraint to chứ keep không the phải là pressure ổng off inflation, xấu. while doing what we can to help Con mình nó people muốn học ở đây struggling á. to make ends meet. Đó, bây giờ là mời Making cả sure nhà that xem vital nha, services chút like xíu luôn đi Medicare and the National Disability sẽ viết Insurance rõ Scheme trong cái phần are comment secure nha. and Đây reliable là and nước Úc sustainable. và những And người đứng đầu dealing nước with Úc immediate near-term đang challenges họp while và họ cũng đang investing phát in trực our tiếp luôn. long-term national economic success. Seeing our people through the hard times and setting our country up for a better future. Chúc là Mr. Speaker, the Vivian, global they economy help is people slowing and due single to mom. persistent inflation, higher interest rates, They meeting and in financial sector strains. Outside of the ông pandemic thủ and the tướng global ông ngồi financial phía sau đã crisis, mất the kiến next 2 đứng đầu years nước Úc. Ở are Úc không có expected to be the tổng thống mà weakest gọi là for thủ global tướng, growth in over 2 decades. là ông đang mất And kiến this ngồi will phía sau affect lưng us ông here này là tổng in nhân Australia. phố. Our economic growth is expected to slow from 3.25% this year to 1.5% next year before recovering to 2.25% the one after. Despite this, our economy will continue to create jobs, and unemployment is expected to remain low by historical standards, 4.25% in 23-24, 4.5% the year after. And in this environment, inflation remains our primary economic challenge. It drives rate rises and it erodes real wages, which is why this budget is carefully calibrated to alleviate inflationary pressures, not add to them. Our policies to ease the pressure on households will take 3/4 of a percentage point off inflation in 23-24, which is expected to fall from 6% this year to 3.25% next year, returning to the Reserve Bank's target band in 2024-25. Still higher than we'd like, for longer than we'd like, but tracking in the right direction. So while Australia may have a lot coming at us, we have a lot going for us as well. High prices for the things we sell overseas, a strong, well-regulated, secure banking system, low Cái unemployment, đó thì and ba đang welcome làm lương tới signs that 200.000 after a một năm rồi. decade of being Đánh kept thuế gần deliberately phân nửa low, là wages 50% are tiền moving lương, again. nửa tiền lương. Còn 100.000 Wages ổng growth uống for rượu hết 2023-24 300 đô is một now ngày rồi, dân forecast xây to be dựng mà 4%, up đạo a bạn quarter bè percentage nữa point from nên what đâu was có expected in October. dư đâu. This Cho nên lương combination cao of quá lower đâu có than được expected nhận mẹ inflation đơn and thân gì higher đâu. wages Mặc dù ổng không means có that an nuôi, earlier and stronger không có trả return tiền to nuôi real con, wages growth mình phải is tự lực gánh forecast sinh in nuôi con mình 2023 đây. to 24. Speaker, at the same time, we understand that Australians are under the pump right now. And that's why providing responsible, targeted relief is the number one priority in this budget. Our $14.6 billion cost of living plan will provide help with power bills, bring down out-of-pocket health costs, support vulnerable Australians, create more affordable giúp cho mọi housing, người mẹ and đơn boost thân ở Úc wages. tốt lắm nè. Speaker, back in November, Mình không có gas được ăn bills gì were của set chính to quyền, go chính up by phủ đây hết á. 20% Vì in lương của ông xã 23-24, mình and cũng như là electricity bills were mới set to rise by 36%. mới ly thân năm Now, this was the high price Australians giữa were slated to 2019. pay for the Russian invasion of Ukraine coi and nó a có cái gì decade mới of không? energy policy failure here at home. Our government Nuôi con ở xứ refused người to cực stand lắm mọi by người. and let this happen. We took urgent and targeted action to place a Sống mà cap có on cha có coal and mẹ gas ở nước prices. ngoài mà còn cực nữa, And nói chi tonight mà we are một mình delivering thân, up to mình $3 không có gia đình billion bên cạnh. in direct energy bill relief for eligible households and small businesses co-funded with the states and territories. More than 5 million households will have up to $500 deducted from their power bills in the next financial year. Real relief, right off your power bill, right when you need it. And because of our policies, electricity price increases are expected to be around 25 percentage points less than what was projected, and 16 percentage points less for gas. And a big part of making sure that energy bills are more affordable into the future
is improving. Can you tell me by Vietnamese? Vivian dịch cho mẹ nghe nè. Kêu Vivian dịch cho ông bà cô chú bác nghe nè. Vivian ơi, dịch tiếng Việt nha. Coi chính phủ Úc nói gì? Mấy ông này là money pot nè. The pot of the money in the government. Thank you. Giúp cho warm mùa đông. Trả tiền điện gì đó. Speaker, our first budget capped the price of medicines on the pharmaceutical benefit scheme for around 3.6 million Australians, so that most now pay no more than $30 for the medicines that they need. In our second budget, we're investing $2.2 billion to increase access to life-changing medicines through the PBS. And from September this year, patients will be able to get more of the medicine they need for less money and less hassle. Instead of having to go back to their pharmacist every month, many people with common chronic illnesses will be able to get 2 months' worth of treatment for over 300 different medicines. This change will save people up to $180 a year. And for millions of Australians, the cost of medicines will be cut in half. Speaker, our government is proud that in our first year in office, 339,000 nhiều cái đảng kiến nghị lắm mới được các mọi người. But even with unemployment at phía historic đảng lows, đối lập we với know there are đảng này still đó. people struggling to find work and struggling to get Họ paid. quyết định đó, The pressures dân on đó. the budget are acute. But Cũng as a số người Labor tự tử government, we nữa. will always strive to help those who need it the most. That's why tonight we announce a $40 per fortnight increase for job seeker recipients, plus those on youth allowance, Austudy, and other income support payments, helping to deliver a much-needed $4.9 billion boost in support to around 1.1 million Australians looking for work, studying, or doing apprenticeships. mỗi tháng. And we're going further to help the single biggest group of Australians on JobSeeker, those aged 55 and over. Until now, people aged 60 and over and on payments for a long time have received a higher rate in recognition of the additional barriers that they face finding work. But the truth is, it gets more difficult earlier than that. The majority of people aged 55 and over on JobSeeker are women, many with little to no savings or superannuation, and who are at risk of homelessness. So tonight, we're extending the extra support for those aged 60 and over to include Australians 55 and over. More help for some of the most vulnerable people in our community. And in the same spirit, we're expanding parenting payments single, so it will now be available to single parents until their youngest child turns 14. Trời ơi, mừng quá. Mấy đứa nó ăn tiền mẹ đơn thân á, 5-6 tuổi là hết được ăn rồi. Bây giờ lên, tại vì có cái bà kia bà không có con á, hồi đó bà làm thủ tướng á. They deserve our respect and our support for the incredible job that they do. Speaker, tại vì ông thủ tướng ông được nuôi bởi bà mẹ đơn thân mà, thì ông phải giúp với người mẹ đơn thân đó mọi người. Tonight, to help ease the pressure on people feeling the pain of rising rents, we are increasing the maximum rates of Commonwealth rent assistance by 15%. This will provide up to $31 extra a fortnight for people renting in the private market. 35 trời là con mà Úc mà 8 tuổi là hết được ăn mẹ đơn thân đó. Mà bây giờ được lên được 14 tuổi rồi. Mấy đứa mà Úc chắc nó mừng dữ lắm, nó đi nhậu cho đã luôn nè. Nhiều đứa Úc nó sanh con á, nó sanh quá trời con để được ăn mẹ đơn thân đó. Con mà hết 8 tuổi nó sanh tiếp. Bởi vì phía sau mình có đến 5 đứa con. Bây giờ từ lúc hồi xưa thì 18 tuổi mới hết tiền ăn mẹ đơn thân, nhưng mà cái bà kia bà lên làm thủ tướng á, bà đổi luật, tại vì bà không có con, bà không có chồng, bà đổi luật, bà đổi lại. Còn còn 8 tuổi là cha mẹ phải đi tìm việc, không có được ăn tiền mẹ đơn thân nữa, không được tiền ăn cha đơn thân nữa. Năm nay 65 năm, ông thủ tướng này đổi luật lại luôn. Con 14 tuổi mới hết ăn mẹ đơn thân hay là cha đơn thân.
Tại vì sau dịch Covid đó, toàn cầu là khổ quá trời khổ luôn, mất việc, mất nhà, mất quá trời, vô gia cư. Ở Úc cũng vậy, ở Úc cũng không ngoại lệ. Giá cả lên, giá xăng lên, giá tiền nhà, tiền ngân hàng lãi suất lên 8 lần trong năm nay, quá trời người vô gia cư. Tiền thuê nhà lên giá, rất là nhiều người tự tử chết luôn. Cho nên họ bắt đầu hôm nay họp để công bố và quyết định ra nè. The Prime Minister has said it many times, the heroes of the pandemic deserve more than our thanks. Mình quay này xong mình tag tên mấy con nhỏ mẹ độc thân, mình chúc mừng mấy nhỏ người Úc á. Tụi Úc thì nó hái nhậu lắm. For more than 250,000 aged care workers. This pay rise will help retain, reward and recruit hardworking people who care for our loved ones as they grow old. Đang diễn ra ở Úc luôn đây này nha, mọi người đang có trực tiếp đó. The message from our government to the aged care workers of Australia is very simple. You deserve every cent. Thank you. Cảm ơn. One of the things that makes this the best country in the world is our shared belief that every Australian should be able to access affordable, reliable healthcare. But right now, too many are finding it more and more difficult to see a doctor. The costs are too high, the wait times are too long, and the consultation is often too short. Cái này là thay đổi luật trong 15 năm nè. Families are being forced into a lose-lose choice between getting the help they need or paying their other bills. This robs parents of peace of mind and it puts families under strain. It means more problems go undiagnosed or untreated. And it means our workforce is not as healthy or productive as it could be and should be. And we want to change that. With new funding to build 8 more of our urgent care clinics so people in regional communities and growing suburbs can see a GP. A further $445 million to enable doctors, nurses and allied health professionals to cooperate. Ở Úc có cái hệ thống y tế rất là tốt. Tôi bị đột quỵ mấy lần, tôi kêu cấp cứu tới rất là nhanh vùng tôi á. Rồi được miễn phí hết mọi người nha. Chỉ là mua thuốc thôi, mua thuốc uống thôi. Nhưng mà mổ xẻ gì miễn phí hết. Our Labor government will triple the bulk billing incentive. Cảm ơn. Thank you. Vỗ tay. Không biết sau cái luật này thì mình có được ăn tiền mẹ đơn thân hay không, nhưng mà để mình coi coi. Tại vì hồi nào giờ mình chưa bao giờ được ăn tiền mẹ đơn thân của chính phủ Úc hết á. Mà mình ly thân là đã cuối 2019 phải không? 2021 đó, trong 3 năm dịch đó. Trời ơi, tôi nuôi con tôi một mình, tôi muốn khùng luôn rồi, ba tôi chết tôi không về được nữa chứ. Muốn khùng luôn. Tiền để dành đồ xài hết. Làm cực khổ từ năm 18 tuổi á, 50 tuổi phải bỏ hết công việc cho lo cho con. Thank you. Trời ơi, healthcare được có Medicare card rồi mọi người. Mấy người này bị người ta chửi một thời gian quá trời công kích, các đảng khác công kích cái đảng này, giờ họ mới đổi luật. Chiến trường cạnh tranh, chiến trường chính trị cạnh tranh. That's why our budget is underpinned by a plan to modernize our economy and maximize our strengths. Ông này làm về tiền bạc, về ngân khố, tỉnh trưởng ngân khố của Úc trẻ về. In global supply chains, investing in our people and their skills and supporting small businesses to innovate and grow. Speaker, Australia's biggest opportunity for growth and một người prosperity mẹ is the có global tật shift. đó, nuôi dưỡng ổng đó, cha bỏ đi, cha người Ý, bỏ ổng từ nhỏ đó, sau này lớn lên đó, ổng mới biết là cha ổng chứ bả cứ nói là cha mày chết. Cho nên ổng ở trong nhà xã hội luôn á mọi người, còn tôi không có ở trong nhà xã hội nha. Rồi, tôi làm cực khổ, tôi qua Úc tôi nuôi con tôi đâu có đi làm đâu. Tôi làm từ nhỏ đến lớn buôn bán, mở shop, mở đồ xong rồi bây giờ bỏ hết để nuôi con, tập trung nuôi con. Tại vì con của Louis là ba nó bỏ nó đi ha. Rồi không có trách nhiệm ha. Gặp nhóm Mỹ đen thì người ta nói bị bỏ bùa này nọ kia, nhưng mà mình không biết về cái vấn đề đó.
sống ở bên đó luôn. Rồi ông nội bà nội giờ ông ngoại bà ngoại chết hết rồi, nên mình thương con mình muốn dành thời gian cho con mình. Đó là lý do mình không có đi làm việc như những người bạn mà ở Úc này làm nail làm đồ á, mình thấy mê lắm, tiền không nhưng mà mình không có muốn. Mình muốn ở nhà mình lo cho con mình. Hồi xưa mình cũng làm cực khổ lắm rồi, lo cho gia đình, và bây giờ đến lo cho con cái, giờ lo cho cháu nội nữa chứ. Mình có 2 đứa là con trai với con gái mình nè. Thằng trai cưới vợ mình cũng lo. Việt Nam á, cưới vợ trong mùa Covid bây giờ không có được, tôi gửi tiền về. Gửi tiền về lo cho cưới vợ, giờ đến lo cho cháu nội nữa. Muốn bởi vì buồn nhất là ba mình mất, mình về không được đó mọi người, trong mùa Covid đó, về không được, buồn lắm, buồn cái đi cạo đầu luôn đó cả nhà. Ba mất đó, đi xuống tóc luôn. Bà bá tôi chết năm 83 tuổi đó, ở Phạm bệnh viện Phạm Ngọc Thạch. Mà ba Louis không có bị Covid nha, bị bệnh già, bệnh phổi vô Phạm Ngọc Thạch chết rồi. Xin lỗi cả nhà, ngồi nãy giờ nói than thôi, bây giờ Louis làm công chuyện vừa nghe ông này ông nói coi. Chúc mừng cho những người bạn của mình, những tuổi Úc á, nó cũng khổ dữ lắm. Những người mẹ đơn thân Úc á, mặc dù tụi nó hay hút thuốc uống rượu, phong tục tụi nó rồi, mà nhiều người thì không có hút thuốc uống rượu, nhiều người được lắm. Mà đa số có một vài người bạn thân mình mấy nhỏ Úc hút thuốc uống rượu dữ lắm. Nó bị stress là nó hút thuốc uống rượu hả? Giờ phải đánh thuế mấy người nhiều hơn nữa. Hồi đó bang Viven nó làm á, xây dựng á, đánh thuế đến gần 50%. Lương càng cao bên Úc đánh thuế càng nhiều. Bởi vậy họ mới có được cái hệ thống y tế và an sinh xã hội tốt, giúp đỡ người dân. Con sanh ra cũng ở Úc cũng được nhiều tiền lắm, 10 mấy ngàn, mà tôi sanh con ở Việt Nam. Không có lợi dụng một cái gì chính phủ Úc hết. Tại vì không phải gì, nhưng mà mình sanh con ở Việt Nam có người giúp việc giúp mình một tay. Chứ chồng mình đi làm đi lung tung nước này nước kia, ông đâu có, ông ở chỗ này chỗ kia, ông đâu có ở một chỗ đâu. Mình nuôi con mình một mình tiền của mình luôn, cực khổ dữ lắm. Nhưng mà bởi vậy những cái bằng chứng đó nên tôi mới được có mà quốc tịch Úc dễ dàng. Tại vì họ thấy mình nuôi một đứa con gái Úc nè bằng tiền của mình đó. Họ chưa bao giờ thấy một người phụ nữ nào như vậy hết. Hồi đó chồng mình ở Việt Nam á, thì được lắm, làm việc ở Việt Nam thì ông không có quậy. Rồi ông về Việt Nam làm, ông cũng ở chung cư của mình đó. Tới chừng qua nước ngoài làm, ba Louis làm là ông thay đổi luôn. Hồi đó ông đâu hút thuốc đâu, giờ hút thuốc, hút ba gì nữa. Hút ba gì bồ đà đó. Hồi xưa ông đâu có hút cái đó đâu. Ông làm Việt Nam, đi quán bar, ông bóp gì ông cũng đi về, ông làm việc xong đi về. Chứ mà bây giờ qua ba Louis là mấy năm nay là thành quỷ luôn. Không có đường về Úc luôn, ông không về Úc mấy năm nay luôn á mọi người. Người Úc mà không mà về Úc. Họ nói họ sẽ lo cho phụ nữ với trẻ em để coi có không. Trẻ em Úc là tương lai của Úc. Yes, you guys must still worry and take care because the kids, Australian kids they are Australia future. And I've been to take care my kids very hard. Oh my God, that I almost die a few times. Thank you, impulse, that saved my life. Vì nói Louis cảm ơn đội ngũ đã cứu sống mình một vài lần khi mình đột quỵ nhẹ. I see it in my own community. Library programs unlocking the world of learning. Sporting clubs building pride. Community groups mentoring young people into apprenticeships. Đó, mọi người bị sức khỏe tinh thần rất nhiều, kể cả người trẻ nữa. Họ tự tử chết nhiều lắm mọi người. Rồi vô con đường nghiện ngập nữa. Vì họ không có đủ sống. 15 năm mới được đổi đó. Nó thay đổi đó. Nhà cái bà mà bà
Đã chồng nó con đã đổi luật cho phụ nữ khổ tới giờ luôn, 10 mấy năm trời, 15 năm mới được đổi lại. Mà hồi xưa 18 tuổi nha mới hết. Họ bỏ ra đến 9 tỷ cho 9 tỷ đô cho những người mà không có nhà vô gia cư để xây nhà xã hội và nhiều nữa. Speaker, from energy bill reliefs to national defense, manufacturing to Medicare, investments in this budget con tôi aim to sẽ make làm trong xã Australia hội more resilient and more chính secure phủ in Úc này uncertain để nó giúp. times. Giống như ông thủ tướng Úc này nè, mẹ ổng là mẹ đơn thân đó, nuôi con một mình, nuôi ổng thành thủ tướng mà bả bị tật nguyền rồi, còn bả qua đời rồi. Bả bị tật nguyền phải ăn tiền chính phủ rồi, ở trong nhà chính phủ luôn á mọi người. Nhiều người mẹ rất là khổ để nuôi một đứa con thơ, ở đâu cũng vậy hết. Việt Nam cũng vậy, Úc cũng vậy, ở nước nào cũng vậy hết. Mà mẹ đơn thân khổ lắm, ba đơn thân cũng khổ nữa. Và người đàn ông mạnh mẽ hơn phụ nữ yếu đuối. Họ sẽ giúp đỡ những người dễ bị tổn thương nữa, dễ là phụ nữ và trẻ em á. Thank you. We expect that to be followed by a deficit of $13.9 billion in 23-24. Vivian, can you come and hear that and speak Vietnamese for me, please? Vivian, come and hug mommy. $25.9 billion improvement in the budget. Vivian. 5 years, and a much lower public debt burden. Vivian. Most debt to GDP is now expected to be lower and earlier. Kéo Vivian nó ra nó dịch. 6.5% of GDP in 25-26. Where it will be $154 billion less than was expected in March 2022. And because we're returning most of the welcome improvement, hiểu quá đó, mà giả bộ nói Vivian nó ra để nó dịch tiếng Việt. Nói chung là để cho nó nghe, kêu nó ra để cho nó nghe, nó học hỏi từ bây giờ là vừa rồi. Thì cuộc sống khó khăn như thế nào? We are expecting one of the biggest turnarounds on record, while dealing with a whole host of programs and services which were left without ongoing funding. In October, this meant an additional $4.1 billion in spending. In May, we've had to find another $7.5 billion, including $1.5 billion for legacy health funding, and to make sure that Australians retain access to their My Health record, and more than $800 million to sustainably fund our biosecurity system to keep our farmers and producers secure. Speaker, our government is building a strong, sustainable care economy có đang ôm mẹ không? Nhanh lên. For the people they care for, which is why we're extending disability support programs and investing in additional home care packages. We're upholding the security of our nation and the stability of our region, which is why we're implementing the recommendations of the Defence Strategic Review and allocating $1.9 billion to strengthening our relationships in the Pacific. And we're supporting those who have served and sacrificed, which is why we're spending $64.1 million to continue eliminating the claims backlog. Why they meeting 8 p.m. in Canberra? Access to the support that they need. He is the money boss. He have now. They change after 15 years. Look, he is the structural challenges facing us into the future. Okay, ông đang mắc kiến đâu rồi? Defence, health, aged care, the MBS, and interest payments on debt. Rồi ông nói gì vậy? Nói mẹ nghe coi. No, ông này tên gì? Thủ tướng Úc tên gì quên rồi. APNC nè. He rising by the single mom and he living in the housing. His father run away too. He xem nhiều đó. I'll rip your mother's day card if you don't let me go. So that Australians Mom, I'll rip your mother's day card if you don't. Nè, có nói đi, ông nói gì vậy? Nói một câu thôi, nói tiếng Việt cho mẹ nghe một câu thôi. Thứ sáu mày dắt đi ăn cơm Việt Nam nha. Đi chợ Việt Nam. I want to go to Amity's house. Rồi nói đi, dịch ra tiếng Việt đi, ông nói gì vậy? Ông Thủ tướng Úc là gì? Thủ tướng Úc, chính quyền Úc lớn nhất nước Úc nói là gì? They not call president. They didn't call president. What they call? Minister hả? Minister hả? Minister hả? Minister hả? Thủ tướng Úc kêu bằng cái gì?
Giống ở Canada đâu có tổng thống đâu. Ở Canada cũng là thủ tướng Canada, người đứng đầu chỉ có tổng thống Mỹ nè. Một số nước có tổng thống. They all work in government. They are meeting right now. They lie. See? They say they will help women and they will care. Vivian. Đó. Edison nè, là thủ tướng Úc nè, ổng single mom rising by Aussie đây, Aussie. 7:30 rồi, 8 giờ rồi. Mấy ông này họp đến tối 9 giờ luôn hả? Today Australia is bigger, fairer, more diverse, say thank you đi. More engaged with our region. Thank you. Nè, ông thủ tướng nè. Ông này tên gì? Ông thủ tướng Úc tên gì? Mày hát bài quốc ca Úc cho tao nghe coi. Mày hát làm sao? Hát bài quốc ca Úc mày nghe coi. Hát bài Australian đi. Australian song and you can go. You can sing now. I give you the school music school. Hát làm sao? Hát Australian song hát làm sao? Mỗi lần mà con đến ngày Australian Day á, Australian Day hát bài Australian song hát làm sao? Giống như con hát bài Papua New Guinea hôm bữa ở bên công ty ba con đó. Rồi hát để cho ổng nghe nè. Ổng nghe, ông thủ tướng Úc nghe nè. Là Vivian thấy hát nè ông. Thấy không? Thấy tôi dạy không? Thấy người đàn nào người phụ nữ Việt Nam giỏi không? Nè, dạy con gái Úc của mấy người nè, filter nè. Đi ra tòa đó mọi người, mấy bà tòa án, mấy bà thẩm phán nói á, con nó không phải là con á, con cái á, không phải là con của mày. Trời ơi, bên tòa án nó nói vậy đó mọi người. Tức là mỗi đứa con mình sinh ra là của Úc chứ không phải của mình đâu. Mình mà đánh con hay bạo lực là mình đi ở tù á. Bà thẩm phán mấy bà tòa án nói vậy đó. Hát đi. Ông nói gì vậy? Ông promise hả? The future, Vivian wants to become. Are you meant to hell, darling? Single mom. Con hát bài đó đi, mẹ cho đi. Ôi, vỗ tay. Who is that, man? Hello. I know. The money man. He is the tổng ngân khố tổng gì đó. Ông thủ tướng Úc nói gì nè? Hát bài Australia đi, mẹ cho đi. And to walk on your side. Happiness is say, oh my, to say. And your bodies are all ballet. Nè, bây giờ nó viết cho mình là mọi người. Mừng quá, thay đổi chính sách sau 15 năm. You can get me. Con lai tay nó quậy dữ lắm mọi người ơi. Thông minh cũng nhiều mà quậy cũng nhiều. Khóc cũng nhiều. Mỗi lần họp hội là phải có cái ông nào ngồi chính giữa quan tòa, giống quan tòa vậy. Thẩm phán nữa. Mỗi lần họp hội streamer over. Xong rồi, họp xong rồi. Đây. My kids come home today and from school and she gave me this. To mom from Vivian Lin. Thank you for being there for me. So nice. Look at this. Vivian đi học về hôm nay nè, đưa một cái card cho mẹ nè, by Vivian Lin nè, she design, she wrote this, and look what she wrote. Mời cả nhà đọc, coi nhà Lovia nó làm card ngày của mẹ cho mình đi học á. Đây, this is for my daughter. Dear mom, I love you so much, and I am glad you can always be there with me. Mẹ thân mến, con yêu mẹ rất nhiều. Con yêu mẹ rồi chấm than nha, rất nhiều. Con rất hãnh diện rằng con rất and I am glad là giống như rất là vui mừng, hãnh diện, hạnh phúc
You can always be there with me, là mẹ luôn ở đó cho con. Roses are red, violets are blue. I will never met good mom better than you. Bà nịnh. Hôm qua bà quậy á, bữa nay bà nịnh. Bông hồng màu đỏ, violet thì màu xanh, hoa hồng màu đỏ, hoa violet thì màu xanh. Con chưa bao giờ gặp được một người mẹ nào mà tốt hơn mẹ cả. Bà nịnh đó mọi người. That's it, Vivian Decory. Thank you, Vivian, for single mom card. It's so beautiful, handmade. Bye, Vivian, into my amazing room. Thank you, beautiful. This is, I love it more than anything gift. Cảm ơn con gái. Cái card này là handmade, giống như một tự Vivian làm, vẽ lên. And Vivi nói là cái này nó còn giá trị hơn cả những cái món quà nào trên đời. Ok, đó, công sức của người mẹ nuôi bà con bà Tây được giờ đó. Mỗi năm á, ngày của mẹ thì bà làm cái card, nhưng mà bà cũng định lắm, bà viết hoài thiệp, mỗi ngày bà viết hoài cả nhà ơi. Bây giờ Louis share cái này lên Facebook và chúc mừng những người bạn bà single mom. Thì Louis ở xóm của Louis người nước ngoài không cho nên nhiều bạn Tây lắm. Single mom thì bây giờ là được đổi con cái lớn đến 14 tuổi mới hết ăn tiền single mom. Còn trong hồi xưa đó là 18 tuổi mới được hết ăn tiền single mom, là cha mẹ đơn thân nữa đó. Nhưng mà sau này cái bà đó, bà thủ tướng đó, bà lên đó thì bà đổi luật, tức là con mà lên đến 5 tuổi, 6 tuổi hay 8 tuổi gì đó mình không biết, mình chưa bao giờ ăn single mom nên mình không biết, mà mình nghe nói gì đó là maximum là 5, 6 hay 8 tuổi là hết ăn single mom, là cái tiền nó giảm đi, và người single mom đó không ăn nữa thì phải đi làm để ăn tiền lương á, hoặc là ăn trợ cấp thất nghiệp, là job seeker, là những trợ cấp cho chính phủ, trợ cấp cho những người tìm việc á. Thì những người single mom họ đâu đủ tiền nuôi con, họ đi làm chui, họ lấy tiền mặt đó mọi người, nhất là ở trên khu chợ Việt Nam nhiều lắm, vừa ăn single mom vừa đi làm lấy tiền mặt vậy đó, phụ á. Ai ở nước ngoài là sẽ hiểu điều đó, tại vì cái tiền single mom nó nhiều, mà sau khi mà 8 tuổi á, là hết được ăn rồi. Cái tiền job seeker, người tìm việc nó giảm bớt, họ đâu có thời gian đâu mà đi làm người full time, cho nên họ đi làm lén để lấy tiền mặt để nuôi con với xài trong gia đình thêm. Nói chung là như vậy. Louis cúp ở đây nha, Louis chuẩn bị đi ngủ. Cảm ơn cả nhà đã xem video của Louis. Thì Louis không có thời gian để dàn dựng một cái video hoàn hảo, cho nên Louis một là live stream như vậy nè, lâu lâu mới dàn dựng được một cái video kết nối các clip với nhau rồi editing lên. Còn không có thời gian editing lên thì mình cứ không có thời gian chỉnh sửa, là mình cứ quay trực tiếp như thế này là thật nhất. Và những cái video mà ngắn của Louis là toàn quay ngay đó, ngay thời gian đó luôn á, như là trực tiếp rồi đó. Người thật việc thật. Louis chúc cả nhà có một ngày thứ ba, buổi chiều bên Việt Nam giờ chắc 5 giờ chiều rồi, buổi chiều ăn cơm ngon miệng nha. Chúc cả nhà nhiều sức khỏe, chúc bạn bè, anh chị em và bạn bè gần xa đều được gặp nói chung là những cái quý nhân trong cuộc đời. Có những gì buồn vui thì mình đều qua đó. Giống như Louis nuôi con một mình nơi xứ người quải lắm luôn á, nhưng mà không có than, cái lúc nào cũng vui vẻ hết, tâm sự với cả nhà thôi chứ không có than. Mình có nhiều mình ăn nhiều, có ít ăn ít, sống sao cũng được hết, mình cũng đơn giản lắm cả nhà ơi. Louis ở đây nha, Louis sẽ viết comment thêm nếu mà có thiếu sót cái gì. Xin chào cả nhà, hẹn gặp lại cả nhà video sau sáng mai.